Cái gì mà khó thì để mấy ốc Việt Nam Bình Tân lo cho anh em nha. Ngày hôm nay có một vị khách từ Tây Ninh lên chạy nguyên một chiếc xe ba gác luôn, đến mấy ốc Việt Nam Bình Tân hỏi mua dòng sản phẩm máy nén khí 500 lít thì bên em dẫn khách trực tiếp qua hãng luôn, lấy dòng sản phẩm máy nén khí 500 lít đến từ thương hiệu Riden. Với dòng này á, thì anh em mình sẽ sử dụng điện là điện 3 pha nha. Đó, áp lực khí sẽ là 8 kg cho anh em mình, và cái motor của nó sẽ là 15 HP cho anh em mình nha. Và lưu lượng khí á, sẽ là 1.600 lít trên 1 phút nha anh em. Đó, cực kỳ khỏe cho anh em mình luôn nha. Dòng này là dòng công nghiệp nha anh em. Anh em nào mà đang quan tâm và cần đầu tư những dòng sản phẩm máy nén khí như là 12 lít nè, 14 lít nè, 30 lít, 50 lít, thậm chí 100 lít, 160 lít, hoặc là những cái con lớn là 240 nè, hoặc là 500 lít thì máy ốc Việt Nam Bình Tân đều có sẵn cho anh em mình nha. Quá trình bàn giao thì đợt này nó hơi cồng kềnh chút xíu, là hãng đó là hiện tại nó không có xe nâng nên bên em phải nâng bằng cơm nha anh em. Đó, rồi anh em nào quan tâm thì anh em mình có thể đến trực tiếp địa chỉ là 1095 quốc lộ 1A, phường 19A, quận Bình Tân để chốt đơn nha anh em. Cảm ơn anh em mình rất là nhiều luôn.